Bạn muốn mua một chiếc Bully để gắn vào chiếc mô tô mới sắm. Bully sử dụng cho máy móc ở nhà xưởng của bạn đã rỉ sét, hỏng hóc, cần thay mới. Bạn phân vân không biết mua Bully nào khi trên thị trường có quá nhiều loại. Đừng lo, Hồng Ký sẽ giúp bạn. Chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị một sản phẩm cao cấp hoàn toàn mới đến từ thương hiệu Hồng Ký. Đó chính là chiếc Bully 7cm, cốt 24 rãnh 2A có then. Bully Hồng Ký được gia công hoàn toàn và đồng bộ trên máy CNC công nghệ cao, được làm từ gan nguyên chất 100%, nên Bully Hồng Ký sở hữu những ưu điểm vượt trội mà hiếm loại Bully nào có được. Tinh tế đến từng chi tiết, tháo lắp cực dễ dàng, độ bám cốt tốt, độ chính xác cao, chống trùng thiết bị nên rất thích hợp sử dụng cho máy móc hoạt động ở tốc độ cao. Chất lượng vượt trội so với những dòng Bully trên thị trường và rất chắc chắn, bền bỉ với thời gian. Nếu chiếc Bully của bạn hiện giờ chỉ sử dụng được cho một loại máy móc đơn thuần thì bạn đừng lo, vì một chiếc Bully Hồng Ký có thể sử dụng cho hầu hết các loại máy như máy công nghiệp, máy nông nghiệp, máy thực phẩm, máy xây dựng, máy nuôi trồng thủy sản hay máy chế biến thức ăn gia súc. Đặc biệt, Bully Hồng Ký rất thích hợp dùng trong motor sử dụng cho các cơ sở nuôi tôm quy mô lớn. Nếu như lúc trước bạn sử dụng các loại Bully thường và phải rất khó khăn mỗi khi lắp đặt vào máy móc thiết bị, thì giờ đây với Bully cao cấp của Hồng Ký, bạn chỉ cần ấn nhẹ là Bully đã vào đúng vị trí, thao tác vô cùng dễ dàng. Mỗi chiếc Bully của Hồng Ký còn được phủ một lớp dầu có tác dụng chống rỉ sét, đồng thời giúp quá trình tháo lắp nhanh chóng, thuận tiện hơn. Được thiết kế kiểu dáng đơn giản nên rất dễ dàng trong việc lau chùi, vệ sinh, làm tăng tuổi thọ sản phẩm. Bully Hồng Ký được bán theo thùng, mỗi thùng gồm 18 chiếc. Gọi ngay 1900 636 536 hoặc để lại tên và số điện thoại dưới phần comment để được tư vấn mua hàng và nhận nhiều ưu đãi hấp dẫn. Bully cao cấp Hồng Ký, chất lượng tạo nên khác biệt, hàng tốt, giá tốt, mua ngay hôm nay bạn nhé.